hai tấm thì còn gì hơn ta ơi. Sắp đây đã lâu nên là anh có mong tìm vô. Sắp 30 tuổi đầu giờ chỉ cần mối tình bền lâu. Qua cái thời thanh xuân đâu có muốn yêu đương lưng chừng. Hợp nhau thì mình tới rước nhau về cứ thế là ưng. Xế chiều anh đón em đưa bóng dừa che nắng ban trưa. Tiếng lòng anh hát em nghe nối nhịp duyên thắm hương quê. Nhất thế giới là em nè, nhị thế giới là anh nha. Gặp nhau âu là duyên số gót cửa thăm đời ta. Đêm trăng thanh lòng thương nhớ ai ngân nga câu chung tình. Mong con đường tương lai sẽ đón ta về bên nhau. Con gái yêu bằng tay thì con trai yêu bằng mắt. Tính anh lắm dễ thương còn nhan sắc em mỹ miều. Đưa bàn tay đây anh nắm dắt em qua bao dông đời. Trao cho nhau tình say đắm thì còn gì hơn ta ơi. Lâu cao mang trầu đưa lối hướng bên nhau dài lâu ta đã
ba bốn em theo anh về làm dâu miền Tây. Từ nơi đông đúc bông chen đô thành dìu nhau về đây. Có em và anh với đôi bàn tay mình xây mái nhà. Chỉ mong gần nhau đầu ba răng lông tới da. Sập xình thùng thình thùng thình em nghe lòng mình. Cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sống thôn ngày đêm rộn rã tiếng cười. Kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Chị ơi, nói công chuyện với tôi nè. Bằng là bằng lòng em theo anh về quê bên ruộng đồng. Có cây dừa xanh nhìn sông lượn quanh sao mà thương quá. Rồi chiều quãng hôn ta ra bờ đê mình ngồi bên nhau. Có em và anh tiếng yêu mặn nồng ngọt ngào ta ra. Hò là hò ơi hò ơi hò. Dù đời còn gian khó xin chỉ yêu riêng mình anh. Xây tình nồng bên nhau nên duyên vợ chồng năm sau sinh con đầu lòng. Rồi em coi anh tính như vậy được không được em không? Ơi anh nói cho em nghe, bao nhiêu cô trong xóm hay lăm le qua khôi đồng nội người đẹp cù lao thả môi thả tính nhưng mà ai đâu kể. Tình cảm của anh là duy nhất chỉ một lòng một dạ yêu em mãi về sau. Sông cỏ cạn hay sỏi đã có mòn như đất trời làm chứng anh chẳng nuốt lời đâu. Trai miền Tây hiền lành và chất phái, chất phái thiệt tà dễ mến lắm em ơi. Chỉ cần em đưa tay gật đầu và đồng ý báo đỏ rồi cây ta xây đến trọn đời. Sầm xinh thùng thình em nghe lòng mình. Cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sống thôn ngày đêm rộn rã tiếng cười. Kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Chị ơi, nói công chuyện với tôi nè. Bằng là bằng lòng em theo anh về quê bên ruộng đồng. Có cây dừa xanh nhìn sông lượn quanh sao mà thương quá. Rồi chiều quãng hôn lướt qua ngày tháng mãi trôi theo hình dung kia.
Sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em
không cần lo lắng. Giấc giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có gì. Em lần lần tới sự nhất thiết của hai gia đình tổ chức lễ tại hôn của cháu Sơn Hoàng Duy và cháu Châu Thanh Thị để kính mời tất cả như đại họ có tâm thật và lòng ngoại con trai con gái đã tập trung vô lộn trộn để quyết hành lễ. Chủ tịch tiêu lễ thì chủ nghĩa lễ là tập trung vô nhắc nhau vô thưa má thưa ba anh muốn dắt em đi về nhà nên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi xong luôn anh hứa với em sẽ cố gắng chăm chồng được giữ vị trí của anh Julia bên trai là ông Sơn Tú Hà bên gái là Thành Nga hôm nay là tổ chức lễ thành hôn cho cháu Sơn Hoàng Di và cháu Thập Thị Mỹ Nguyên thì trước trong công lao của những người quá cố thì hai cháu sẽ quay vô nhà bố xã ra trước chủ quyền quay vô bây giờ bắt đầu chuẩn bị đi thì quay vô bà công bác là của quyền các tổ bà ngoại về đây chứng kiến cho hai cháu hôm nay này tâm hôn của cháu Duy và cháu Hiền để phù hộ hai cháu để đang là tốt rồi đó là lễ đầu tốt đã xong thì tới là lễ bà hiện tại thì hôm rồi mình còn là ngày đã tổ chức lễ vui cho Hiền rồi hôm nay mình trai tiếp cái lễ tâm hôn cho cháu Duy. Hôm rồi thì có cô ở Hà Nội cũng về ok cho nên tháng cái dịp này thì cô lấy về đám cưới cho chúng ta thân hôn thì cô của Thế Duy để cho quà cô với dâu gái để cho nên tiến hành làm lễ ông bà hiện tại thì con sẽ cho đồ gửi cho đem vô đây để cho cho hai cháu mời ruộng cái đi ra xe thằng quan của cô bé nào cho cháu vô mời cô cái đi rồi hai mời cho cháu vô mời cô rồi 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 chung ngủ chứ. Cô dâu, cô nhà hội, cô gái trước. Thôi,
thì vậy có thể mời ở đây những mời mọi người lên, bởi vì tôi không cần hơn nữa, có thể đại diện cho bên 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 thì chúng ta làm lễ bài bài thì bữa nay mình dâu đến đây để mình lễ mà đòi ra đây thì hai cháu còn lại cũng
Rồi,
thì chúng thưa tăng thập hai họ là cái buổi lễ tăng hôn luôn để mà quá cố luôn mà hiện tại nó đây đang kết thúc đó, thì mời chúng ta đang nghĩ nghe mà rất nhiều nhiều khôn một cái gì ngày tháng bên nhau son sắc mặn nồng, mong ta chung sống đến đầu bạc răng long, hạnh phúc mênh mông chung tâm thiệp hồng, thanh xuân chỉ có mình em mà thôi. Tô má em hồng ngày phú quý bên gia đình, một chiếc nhân sinh chứng minh cho đôi mình trọn đời trọn kiếp bên nhau ngàn năm, đẹp tình đẹp nghĩa bước lên thành đường. Mình bên nhau ta cũng hứa đến già, lễ có chồng kết duyên tình thâm gia, diều hồng giao bối môi kề môi hẹn thề rằng đôi ta sẽ về chung một nhà, cầm tay nhau ta đi hết cuộc đời, bên muôn đời cùng ngắm sao trên trời là ho khoan đây điều hát anh mời. Nhân sinh chứng minh cho đôi mình trọn đời trọn kiếp bên nhau ngàn năm, đẹp tình đẹp nghĩa bước lên thành đường. Mình bên nhau ta cũng hứa đến già, lễ có chồng kết duyên tình thâm gia, diều hồng giao bối môi kề môi hẹn thề rằng đôi ta sẽ về chung một nhà, cầm tay nhau ta đi hết cuộc đời, muôn đời cùng ngắm sao trên trời là ho khoan đây điều hát anh mời. Thương em rồi cô gái nhỏ anh yêu, mình bên nhau ta cùng hứa đến già, lễ có chồng kết duyên tình thâm gia, diều hồng giao bối môi kề môi hẹn thề rằng đôi ta sẽ về chung một nhà, cầm tay nhau ta đi hết cuộc đời, đêm muôn đời cùng ngắm sao trên trời là ho khoan đây điều hát anh mời. Thương em rồi cô gái nhỏ anh yêu. Trong sáng ngày thân hôn anh trao dành tay với nhân cười rồi giao bối say tình trên môi, xin lấy cướp thông gia cho chúng ta chung nhà, nghĩa phu thê chúc mai ta dèn thề. Mẹ dặn em làm dâu thì con phải ngoan, còn cha chúc hạnh phúc bên chồng em ấm, họ hân vui cùng nhau vỗ tay vui chúc mừng, chúc cho quyền ngư sẵn dài tròn kiếp. Cô vô sinh nhìn trong đáng yêu, hẹn không trao duyên chú rể rất đẹp trai, tiệc vui gian tiếng ca tưng bừng đám cưới quê rộn ràng, kêu nhau xem đôi trai tài gái sắc sang năm thêm cục cưng dễ thương tình
thương trao dâng giữa chồng yêu. Thương nhau đã mấy năm rồi mà ở sân cha mẹ sống đời bên nhau. Hôm nay xính lễ cầu cao anh qua trình họ vui câu đá vàng. Trước em qua cánh đồng vàng mùi hương của lúa ngập tràn niềm vui. Rộn ràng tiếng nói tiếng cười đường quê lối nhỏ người người ra xem. Vui sao đám cưới quê ta cô dâu xinh đẹp lại thêm dịu dàng. Thẹn thùng khép nép bên chàng cùng nhau sánh nước chứa chan tình nồng. Có duyên có nợ tơ hồng trong năm hạnh phúc tình không đổi dời. Trước em về với cuộc đời cùng anh chia sẻ ngọt bùi bên nhau. Em là dấu
cái phần. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, bao nhiêu dễ em ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn chầu có anh đưa tới dặn hỏi em về rồi chọn đài lạnh. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi vui cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối. Tên chúng mình bỏ cả ngày thành đôi vòng cưới hoa vàng gặp chàng cho ngày cưới chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta cô chú bác dì. Sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng tràn xóm dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui qua chừng. Về là về bên anh băng qua cánh đồng xanh. Chắc chứa từng đêm tròn một đời dành cho anh mới. Em sẽ kêu anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ kêu anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em phải ăn rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Lại em nói nghe để em thương anh lắm đâu mình ơi. Ngón xinh ngoan xinh. Em đi trong nắng chan chan xin anh trong sao thấy hoang mang gì thương em nhất trong cái đám trai làng là anh chứ không ai chồng em có tương lai mù có chính cho tới mấy mùa thì anh vẫn đi theo em hoài ơi em cô gái phong đào em cùng anh kết thúc cùng pháo hoa anh đi cùng mẹ từ xa đưa em đi khắp miền Tây quê mình. Oh,
ấy, cũng như là ba nhà trai, ba nhà gái, cũng như là cô chú anh chị. Vô.
cái gì. Rồi. Nè bắt cá vô chén xưa đi. Ai? Thôi cũng cái trước nè. 1 2 3 Rồi. Tóc bay. Rồi 1 2 3. Bước tới bàn kế bên. Tôi xin gửi đám cưới của các bạn qua nhà phẩm đám cưới trên đường quê.
Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mai
500 mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bóng chuyện vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có luôn bi bì hổ. Nhà đã hết sẽ cưới rồi nhà, hết năm nay mà không thấy là tôi mất ba bà mà ngành giờ. Đời tôi thức giấc lắm ngóng chờ ai, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mà đến ta về chung nhà, em sẽ lo chồng giàu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Chân rơi vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.